của xóm ổi, xóm ổi trong và đại diện của xóm ổi ngoài đang, anh Long là đại diện của xóm ổi trong đang tặng cho anh em xóm một thùng bia để anh em liên hoan. Trong khi đó là hôm nay một sự kết hợp của tổng hợp của một xóm là anh em đến đây rất là đông.